vỏ quả trứng. Làm cho bộ rễ của những cây lan phát triển rất mạnh. Những mầm hoa phát triển rất nhanh. Khi nở lên, hoa sẽ tươi và đậm màu hơn. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh của mình. Hôm nay mình chia sẻ cách giúp những cây lan hồ điệp khi chúng ta trồng, chăm sóc tại nhà sẽ phát triển rất mạnh mẽ về bộ rễ, thúc đẩy sự phát triển của mầm hoa. Và điều đó sẽ góp phần giúp cho những bông hoa khi nở to, tươi đẹp và đậm màu hơn. Cách làm của mình chính là sử dụng vỏ quả trứng để làm phân bón hữu cơ cho cây. Nhưng mình sẽ áp dụng với một cách làm mới, sẽ giúp cho cây có nhiều dưỡng chất hơn và cây sẽ phát triển tốt hơn. Các bạn xem thấy hay nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ giúp mình. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành làm. Những vỏ trứng này các bạn sẽ tiến hành phơi cho thật khô. Khi những vỏ trứng đã khô, chúng ta sẽ cho vào cối. Và các bạn sẽ tiến hành xay nhuyễn ra. Sau đó các bạn chuẩn bị sẵn lọ thủy tinh. Chúng ta sẽ cho vỏ trứng vào đây để bảo quản. Mình sẽ sử dụng một thìa nhỏ. Sau đó cho vào đây. Chúng ta sẽ cho nước đun sôi vào. Sau đó các bạn sẽ khuấy đều lên. Mình sẽ để cho nguội. Phần còn dư chúng ta sẽ đậy kín lại để sử dụng cho những lần sau. Sau khi nước đã nguội, chúng ta sẽ dùng nước sạch. Các bạn sẽ cho vào đây để đủ 1 lít. Với cách làm này, dinh dưỡng trong vỏ quả trứng sẽ được nhiều hơn. Mình sẽ khuấy đều lên. Sau đó chuẩn bị sẵn khay đá. Chúng ta sẽ cho nước vỏ trứng vào đây. Sau đó các bạn sẽ cho vào ngăn đông. Khi những viên đá đã đông lại, mình sẽ lấy ra để chăm sóc những cây lan. Cách làm này rất đơn giản và hiệu quả. Các bạn nên áp dụng. Sau đó dùng những viên đá này, các bạn sẽ lần lượt đặt lên chậu lan. Và mỗi chậu khoảng 3 viên đá là đủ. Với cách làm này, những viên đá sẽ tan chậm ra và sẽ giúp cho cây của chúng ta dễ dàng hấp thụ dinh dưỡng hơn. Đây là một trong những cách làm vô cùng đơn giản mà đem lại hiệu quả rất cao. Do sự tan chậm trên những viên đá sẽ giúp cho cây của chúng ta hấp thụ được những dưỡng chất có từ trong vỏ quả trứng như là canxi, kali, phosphor và các khoáng chất cần thiết cho sự sinh trưởng của cây sẽ được phát huy tối đa khi chúng ta áp dụng theo cách này. Và đối với vỏ quả trứng, các bạn sẽ sử dụng một liều lượng nhỏ sẽ an toàn và hiệu quả hơn, sẽ giúp cho cây hấp thụ được tốt hơn. Còn khi chúng ta cho với liều lượng lớn, mặc dù khá an toàn nhưng sẽ làm cho cây kém phát triển. Và thêm vào đó, những chất có trong vỏ quả trứng là những chất hữu cơ hoàn toàn tự nhiên. Khi chúng ta bón với một liều lượng vừa phải hoặc là thấp hơn, sử dụng trong nhiều lần sẽ rất an toàn.
Khi các bạn cung cấp một lượng nhiều quá thì trong giai đoạn đầu có thể là những cây lan của chúng ta sẽ phát triển mạnh mẽ, nhưng về sau thì những cây lan của chúng ta sẽ bị yếu dần. Và để duy trì sự sinh trưởng và phát triển thì trong một tháng các bạn có thể thực hiện cách tưới này từ 1 đến 2 lần, sẽ giúp cho cây được bổ sung một lượng kali và sẽ phân hóa được mầm hoa rất tốt. Và thêm vào đó, trong vỏ quả trứng có chứa canxi, phosphor, nó sẽ tăng cường sự phát triển ở bộ rễ và làm cho bộ rễ của những cây lan phát triển rất mạnh. Khi chúng ta sử dụng sẽ giúp cho quá trình điều hòa sinh trưởng và cây mau lấy lại cân bằng, góp phần giúp cho những chiếc lá non trên đây phát triển rất mạnh. Đây là một trong những cách làm đơn giản nhưng mà đem lại hiệu quả rất cao. Đặc biệt trong vỏ quả trứng còn có chứa nitơ, sẽ giúp cho những lá lan xanh tươi tốt, cứng cáp, phát triển rất khỏe mạnh và làm cho những ngồng hoa khi nở lên, hoa sẽ tươi và đậm màu hơn. Và đây là một trong những cách làm tuyệt vời nhất để giúp các bạn có được những mầm hoa phát triển rất nhanh. Các bạn cũng có thể thực hiện theo cách này trên những bông hoa đã nở, và chúng ta sẽ cho những viên đá vào gốc. Khi thực hiện cách này để tưới cho những cây lan, các bạn nên tiến hành vào buổi sáng lúc thời tiết mát mẻ, sẽ góp phần giúp cho cây phát triển mạnh hơn. Chúng ta không nên áp dụng vào buổi tối, vì khi nhiệt độ xuống quá thấp sẽ tạo điều kiện cho vi khuẩn nấm bệnh gây hại và sẽ làm hư những cây lan của chúng ta. Và với cách làm vô cùng đơn giản như thế này, lượng kali đã có trong vỏ quả trứng sẽ giúp cho những mầm hoa phát triển rất nhanh, và bộ rễ thì rất là tốt. Mình đã thực hiện trên chậu lan này đem lại hiệu quả rất cao, và đây là một trong những giải pháp khá hiệu quả các bạn có thể áp dụng trên những cây lan của mình. Và không riêng về những cây lan hồ điệp, những loại lan khác các bạn có thể áp dụng cách tưới này để giúp cho cây chúng ta phát triển tốt hơn, và đồng thời sẽ tăng sự hấp thụ phân bón và các dưỡng chất khác có từ trong vỏ quả trứng. Cây sẽ được hấp thụ một cách tốt nhất và điều hòa sinh trưởng tốt hơn. Đi đôi với việc sử dụng vỏ quả trứng để làm phân bón hữu cơ cho cây, các bạn có thể sử dụng nước vo gạo hoặc là nước từ bột gạo rang mình đã có chia sẻ, sẽ góp phần giúp cho bộ rễ của cây phát triển mạnh hơn. Và hơn hết, những chất đó là những chất hữu cơ hoàn toàn tự nhiên, do đó những cây lan của chúng ta hấp thụ rất tốt và không có sự tồn dư trên lá, thân, rễ, và góp phần giúp cho cây lấy lại cân bằng, tăng đề kháng, điều hòa sinh trưởng tốt hơn. Bạn cũng nên duy trì độ ẩm trong chậu chiếm từ 50 đến 80%, vì khi độ ẩm có sẽ góp phần giúp cho cây hấp thụ được nhiều dưỡng chất từ nước và phân bón tốt hơn, và điều đó cũng sẽ góp phần giúp cho bộ rễ của cây lan sẽ được tăng cường và thúc đẩy mầm hoa phát triển. Khi chúng ta cung cấp một lượng nước ít sẽ làm cho những cây lan này trở nên yếu đi. Các bạn nên duy trì cách tưới này, chúng ta sẽ thấy sự phát triển vượt bậc ở bộ rễ. Những chiếc đầu hút mọc ra rất to và khỏe mạnh. Đây là một trong những cách rất tuyệt vời để chúng ta phục hồi những cây bị yếu và chậm phát triển, sẽ trở nên tươi tốt và có được bộ rễ khỏe mạnh hơn. Và khi chúng ta trồng những cây lan, các bạn nên hạn chế đặt cây ở những nơi có nhiệt độ cao hoặc nắng chiếu trực tiếp lên lá, sẽ làm cho những lá lan này bị vàng. Và chúng ta sẽ đặt ở những nơi có ánh sáng nhẹ, thoáng gió, sẽ góp phần giúp cho mầm hoa nhanh phát triển hơn. Vậy là chỉ bằng những cách làm vô cùng đơn giản và dễ, từ vỏ quả trứng để chúng ta cung cấp canxi, kali, phosphor và các chất cần thiết để giúp cho cây lan của chúng ta có được bộ rễ khỏe mạnh, những chiếc lá luôn xanh tươi, và hơn hết sẽ giúp cho những bông hoa khi nở to đẹp, đậm màu, giúp cho mầm hoa phát triển một cách tự nhiên và bền vững nhất. Video mình xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình, các bạn nhớ like, chia sẻ và nhớ nhấn chuông để tiện theo dõi những video mới nhất mình sẽ tải lên cho các bạn xem. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn thành công trong việc trồng và chăm sóc những chậu lan hồ điệp tại nhà.